Xin chào các bạn, hôm nay Trẻ Tự Nhiên xin giới thiệu hướng dẫn chẩn đoán và điều trị bệnh y học cổ truyền kết hợp y học cổ truyền với y học hiện đại theo quyết định số 5013 quyết định Bộ Y tế ngày 1 tháng 12 2020 của Bộ trưởng Bộ Y tế. Sau đây là cách chữa trị tăng huyết áp vô căn hay còn gọi là quyến vựng. Tăng huyết áp vô căn hay gọi là quyến vựng. Tăng huyết áp là bệnh rất thường gặp và là một vấn đề xã hội. Tăng huyết áp nguy hiểm bởi các biến chứng không chỉ gây chết người mà còn để lại những di chứng nặng nề ảnh hưởng đến chất lượng cuộc sống của người bệnh và là gánh nặng cho gia đình và xã hội. Chẩn đoán xác định dựa vào đo huyết áp theo Tổ chức Y tế Thế giới được gọi là tăng huyết áp khi huyết áp tâm thu lớn hơn 140 mm/thủy ngân và hoặc huyết áp tâm trương lớn hơn 90 mm/thủy ngân. Chỉ số huyết áp được đo ở 2 lần khám, mỗi lần khám được đo ít nhất 2 lần. Người bệnh cần được nghỉ ngơi trước khi đo 15 phút. Theo y học hiện đại, tăng huyết áp được chia làm hai loại là tăng huyết áp nguyên phát và thứ phát. Các bệnh về thận, nội tiết, tim mạch do thuốc và một số nguyên nhân khác. Cần lưu ý khám lâm sàng, làm cho các xét nghiệm cận lâm sàng để tìm nguyên nhân, phát hiện các yếu tố nguy cơ tổn thương cơ quan đích, tim, thận, mạch máu, võng mạc, não. Phân loại huyết áp theo Hội Tim mạch VN 2007 dựa vào WHO 2005 Regency 6 1997 ESC ESH 2003. Phân loại huyết áp tối ưu là tâm thu nhỏ hơn 120, tâm trương nhỏ hơn 80. Huyết áp bình thường, tâm thu nhỏ hơn 130, tâm trương nhỏ hơn 85. Huyết áp bình thường cao, tâm thu 130 đến 139, tâm trương 85 đến 89. Tăng huyết áp độ 1, tâm thu 140 đến 159, tâm trương 90 đến 99. Tăng huyết áp độ 2, tâm thu 160 đến 179, tâm trương 100 đến 109. Tăng huyết áp độ 3, tâm thu lớn hơn hoặc bằng 180, tâm trương lớn hơn hoặc bằng 110. Tăng huyết áp tâm thu đơn độc, tâm thu lớn hơn hoặc bằng 140, tâm trương nhỏ hơn 90. Nếu huyết áp tâm thu và huyết áp tâm trương không cùng một phân loại thì mức huyết áp cao hơn để xếp loại. Theo y học cổ truyền, tăng huyết áp thuộc phạm vi của các chứng quyến vựng, đầu thâm, thắt miên, v.v. và do nhiều nguyên nhân gây ra. Nguyên nhân và cơ chế bệnh sinh theo y học cổ truyền do cơn dương vượng bốc lên trên hoặc do tình trí không thư thái, uất ức lâu ngày khiến cơn dương than độc gây nhiễu lên trên làm cho qua mắt chóng mặt, chóng đầu, ù tai. Dương than nên gây mặt đỏ hay tức giận. Cơn dương vượng gây ít ngủ hay mơ, miệng đắng, lưỡi đỏ, mạch huyền. Nội thương hư tổn do lao động nặng nhọc lâu ngày hoặc do tuổi cao sức yếu làm tổn thương các cơ quan cơ chế, trong đó tổn thương thận âm hư không nuôi dưỡng được cân mọc làm cho cân âm suy yếu dẫn đến cân thận âm hư. Cân âm hư thì cân dương sẽ bốc lên gây ra chóng mặt, đau đầu hay quên. Thận hư gây ra lưng gấu đau. Ù ta mất ngủ, di tinh âm hư làm cho lòng bàn tay bàn chân nóng, lưỡi đỏ, mạch huyền tế. Dương hư làm cho đại tiện lỏng, sợ lạnh, chân tay lạnh, mạch trầm, tế xác, đàm thấp do ăn nhiều đồ béo bổ hại đến tỳ vị. Thức ăn không quá thành tăng dịch mà biến thành đàm thấp, khiến thanh dương không thăng được, trap âm không dán mà gây ra quyến vựng, làm cho đầu choáng váng, vị khí ở trung tiêu không dán, khí cơ không lợi nên không đau, bụng đầy, buồn nôn, ăn ít, mệt mỏi, đàm trap, ứ trệ làm cho chắc lưỡi bẹo, rêu lưỡi dài, ánh vàng, mạch nhu hoạt.
Các thể lâm sàng và điều trị bằng y học cổ truyền. Với mỗi thể lâm sàng tùy từng tình trạng bệnh lý của người bệnh, thầy thuốc kê đơn bài thuốc cổ phương, bài thuốc đấu pháp lập phương, bài thuốc nghiệm phương để gia giảm thành phần, khối lượng các vị thuốc cổ truyền hoặc kê đơn các thành phần thuốc cổ truyền thuộc dược liệu cho phù hợp với chẩn đoán. Kết hợp với y học hiện đại, không nên sử dụng y học cổ truyền đơn thuần. Thể cân dương thừa cân, triệu chứng qua mắt, choáng váng, đau đầu, mặt đỏ hay tức giận, hiếm ngủ, ngủ hay mê, miệng đắng, chắc lưỡi đỏ, rêu lưỡi vàng, mạch quyền và các quạt quyền hoặc. Chẩn đoán bất cương, lý thực nhiệt, chẩn đoán tạng phủ, cân dương vượng, chẩn đoán nguyên nhân, bất nội ngoại nhân và nội thương. Về pháp, bình cân tức phong hoặc là bình cân tiền dương. Phương điều trị bằng thuốc cổ phương, dùng bà thiên hoa câu đàn hẩm, thiên hoa 8g, câu đàn 12g, ngưu tắc 12g, thạch quyết minh 20g, đỗ trạm 12g, tăng ký sinh 16g, chi tử 12g, hoàng cầm 12g, ích mẫu 12g, dạ cao đàn 12g, phục thần 12g. Sát uống ngày một thân, chia 2 lần. Hoặc bài thuốc long đệm tả cân thân, long đệm thảo 8g, sinh địa 12g, hoàng cầm 8g, xài hồ 8g, chi tử 12g, sa tiền 12g, trạch tả 12g, cam thảo 4g, đương quy 12g, mộc thông 12g. Sát uống ngày một thân, chia 2 lần. Đối pháp lập phương, lựa chọn các vị thuốc thuộc các nhóm thuốc theo pháp trị. Nghiệm phương, nam dược thần hiệu chóng mặt, hương phụ 1 lạng, cúc hoa 1 lạng, kinh giới 1 lạng, bạc hà 3 đồng cân. Tán miệng mỗi lần uống 10g sát với nước chè và hành làm thân. Uống trước khi ăn. Điều trị không dùng thuốc. Châm tả các huyệt tại chỗ thái dương toàn thân, đếm du, can du, thái xung, hành gian, nội quan, thần môn, tâm an dâu. Lưu kim 20 đến 30 phút trên lần trên ngày, từ 15 đến 20 ngày treo cho một liệu trình. Điện nhĩ châm điểm hạ áp can thần môn, nhĩ châm 1 tuần 1 lần trên 1 ngày, từ 15 đến 20 ngày trên một liệu trình. Xoa bóp bấm huyệt vùng đầu của gái, thực hiện các thủ thuật xoa sát huyệt phân ra vai, ấn bấm bóp lan cổ, vai ấn bấm các huyệt như trong công thức huyệt điện châm. Mỗi lần xoa bóp bấm huyệt từ 20 đến 30 phút, ngày 1 lần. Một liệu trình 10 đến 15 lần. Thể cân thận âm hư, triệu chứng mệt mỏi, ván đầu hay quay, lưng gấu đau yếu, ù ta, mất ngủ. Nam giới có thể di tinh, làm bàn tay bằng chân nóng, chắc lưỡi đỏ, rêu lưỡi vàng, mạch quyền tế. Chẩn đoán bất cương, lý hư nhiệt, chẩn đoán tạng phủ, cân thận âm hư, chẩn đoán nguyên nhân, bất độ ngoại nhân, nội thương. Tư bổ cân thận. Về phương điều trị bằng thuốc cổ phương, dùng bài lục vị địa hoàng thân, thục địa 16g, sơn thù 12g, hoài sơn 12g, bạch linh 12g, đăng bì 8g, trạch tả 8g. Sát uống ngày 1 thân, chia làm 2 lần. Đấu pháp lập phương, lựa chọn các vị thuốc thuộc các nhóm thuốc theo pháp điều trị. Nghiệm phương, viên thận âm hư, thuốc nam châm cứu, thục địa 200g, lọc giáp dao 150g, quy bản 200g, củ mài 150g, thọ ti tử 80g, thạch học 80g, tỳ giải 100g, mật ong vừa đủ, làm viên hoàng cứng, mỗi ngày uống 20g. Điều trị không dùng thuốc. Can du, thận du, thái khê, huyết khải, tam âm giao, nội quan, thần môn. Lưu kim 20 đến 30 phút trên lần trên ngày, từ 15 đến 20 ngày trong một liệu trình. Kỹ thuật châm, điện châm, lưu kim 20 đến 30 phút trên lần trên ngày, từ 15 đến 20 ngày trong một liệu trình. Xoa bóp bấm huyệt như thể cân dương thừa dương vượng. Điện nhĩ châm, điểm hạ áp cân thận, nhĩ châm 1 lần trên ngày, từ 15 đến 20 liệu trình.
Chú ý, tổng số liệu trình điều trị có thể thay đổi theo tình trạng bệnh lý của mỗi người bệnh. Thể âm dương lưỡng hư thường gặp ở người cao tuổi hoặc người phụ nữ sau khi hay kinh. Triệu chứng mệt mỏi, sắc mặt trắng, đau đầu, chóng mặt, ngủ ít, hầu hộp, ù ta, lưng đau, gấu mỏ, đạ tiện lãm, sơ lạnh, chân tay lạnh, tiểu đêm nhiều lần, di tinh, liệt dương nếu ở nam, chắc lưỡi, hồng nhạt, rêu lưỡi trắng, mặt nguyên tế hoặc trầm tế, chẩn đoán Bắc cương lý hư hàn, chẩn đoán tạng phủ, thận âm dương đều hư, chẩn đoán nguyên nhân bắc nội ngoại nhân, nội thương, pháp bổ thận dưỡng âm. Phương điều trị bằng thuốc. Cổ phương: hữu quy hoàng, thục địa 16g, sơn thù 12g, hoài sơn 12g, kỷ tử 12g, thọ ti tử 12g, hát phụ tử 4g. Hoạt bà lục vị quy thực thân, thục địa 16g, sơn thù 12g, hoài sơn 12g, bạch linh 12g, đăng bì 8g, trạch tả 8g, đương quy 12g, bạch thược 12g. Sát uống ngày một thân chia 2 lần. Đấu pháp lập phương, lựa chọn các vị thuốc thuộc các nhóm thuốc theo pháp điều trị. Nghiệm phương: viên thận âm hư, thuốc nam châm cứu, thục địa 200g, lọc giác dâu 150g, quy bản 200g, củ mài 150g, thọ ti tử 80g, thạch học 80g, tỳ giải 100g, mật ong vừa đủ. Làm viên quần cứng, mỗi ngày uống 20g. Điều trị không dùng thuốc, châm bổ các huyệt căn du, thận du, thái khê, huyết hải, tâm âm dao, nội quan, thằng mông. Lưu kim 20 đến 30 phút trên lần trên ngày, từ 15 đến 20 ngày cho một liệu trình. Kỹ thuật châm: điện châm, lưu kim 20 phút đến 30 phút trên lần trên ngày, từ 15 đến 20 ngày cho một liệu trình. Xoa bóp bấm huyệt như thể cân dương vượng. Điện nhĩ châm: nhĩ châm điểm hạ áp căng thẳng, nhĩ châm một lần trên ngày, từ 15 đến 20 ngày cho một liệu trình. Thể âm dương lưỡng hư thường gặp ở người cao tuổi hoặc người phụ nữ sau khi hết kinh. Triệu chứng mệt mỏi, sắc mặt trắng, đau đầu, chóng mặt, ngủ ít, hầu hộp, ù ta, lưng đau, gấu mỏ, đạ tiện lãm, sợ lạnh, chân tay lạnh, tiểu đêm nhiều lần, di tinh liệt dương nếu ở nam, chắc lưỡi, hồng nhạt, rêu lưỡi trắng, mạch quyền tế hoặc trầm tế. Chẩn đoán Bắc cương lý hư hàn, chẩn đoán tạng phủ, thận âm dương đều hư, chẩn đoán nguyên nhân bắc nội ngoại nhân, pháp bổ thận dưỡng âm. Về phương điều trị bằng thuốc. Cổ phương: hữu quy hoàng, thục địa 16g, sơn thù 12g, hoài sơn 12g, kỷ tử 12g, thọ ti tử 12g, hát phụ tử 4g. Đương quy 12g, dục quế 4g, đỗ trạng 12g, lọc giáp dao 16g. Sắc uống ngày một thân, chia làm 2 lần. Đấu pháp lập phương, lựa chọn các vị thuốc thuộc các nhóm thuốc theo pháp điều trị. Nghiệm phương: viên thận dương hư, thuốc nam châm cứu, thục địa 160g, sừng hư 20g, hoài sơn 160g, ba kích 80g, tiểu hầu 60g, hắc phụ tử 16g, dục quế 30g. Làm viên quần cứng, mỗi ngày uống 20g. Điều trị không dùng thuốc, châm hoạt cứu, châm bổ các huyệt thận du, tâm âm dao, quan nguyên, khí hải, túc tam lý, nội quan, thận môn. Lưu kim 20 đến 30 phút trên lần trên ngày, từ 15 đến 20 ngày cho một liệu trình. Các kỹ thuật châm: điện châm, ôn điện châm, ôn châm. Lưu kim 20 đến 30 phút trên lần trên ngày, 15 đến 20 ngày cho một liệu trình. Xoa bóp bấm huyệt như thể cân dương vượng. Điện nhĩ châm điểm hạ áp thận. Chú ý, tổng số liệu trình điều trị có thể thay đổi theo tình trạng bệnh lý của mỗi người bệnh. Thể đàm thấp thường gặp ở người béo phì, người hay ăn đồ béo ngọt. Triệu chứng đau đầu, nặng đầu, qua mắt, chóng mặt, ngực tức, bụng đầy, buồn nôn, ăn ít, mệt mỏi, ngủ ly bì, chắc lưỡi nhợt, bẹo, rêu lưỡi trắng, ánh vàng, mạch nhu hoạt. Chẩn đoán Bắc cương lý hư, chẩn đoán tạng phủ, tỳ hư, đàm thấp, chẩn đoán nguyên nhân bắc nội ngoại nhân, nội thương,
Về pháp, kiện tỳ trừ thấp quá đàm. Về phương, điều trị bằng y học cổ truyền, điều trị bằng thuốc. Cổ phương, bán hạ bạch trục thiên ma thân. Bán hạ chế 12g, bạch trục 16g, thiên ma 12g, cam thảo 4g, tràng bì 8g, bạch linh 16g, sinh khương 1 lát, đại táo 12g, sát uống ngày 1 tháng chia 2 lần. Đấu pháp lập phương, lựa chọn các vị thuốc thuộc nhóm thuốc theo pháp điều trị. Nghiệm phương, nam dược thần hiệu chóng mặt. Cân khương 10g, cam thảo 4g, sát uống ngày 1 tháng chia 2 lần. Điều trị không dùng thuốc. Chăm các huyệt, chăm bổ, túc tâm lý, tỳ du, vị du, độ quan, thần môn, tâm âm giao. Chăm tả, phân lâm, lưu kim 20 đến 30 phút trên lần trên ngày, từ 15 đến 20 ngày trong một liệu trình. Các kỹ thuật chăm, điện chăm, lưu kim 20 đến 30 lần trên ngày. Lưu kim 20 đến 30 phút trên lần trên ngày, từ 15 đến 20 ngày trong một liệu trình. Xoa bóp bấm huyệt như thể cân dương vượng, điện dĩ châm, điểm hạ áp tỳ vị. Chú ý, tổng số liệu trình điều trị có thể thay đổi theo tình trạng bệnh lý của mỗi người. Kết hợp điều trị với y học hiện đại. Nguyên tắc điều trị: huyết áp mục tiêu là dưới 140/90 mg với chỉ ăn. Nếu có đái tháo đường hoặc bệnh thận, bạn thì phải dưới 130/180. Điều trị tăng huyết áp là điều trị lâu dài suốt đời, cần điều trị tích cực ở bệnh nhân đã có tổn thương cơ quan đích. Phải cân nhắc từng bệnh nhân, các bệnh kèm theo các yếu tố nguy cơ, các tác dụng phụ để có chế độ phù dùng thuốc thích hợp. Huyết áp nên được hạ từ từ để tránh những tổn thương thiếu máu cơ quan đích. Điều trị cụ thể: điều trị không dùng thuốc, thay đổi lối sống, tăng hiệu quả của thuốc hạ áp và hạn chế đáng kể nguy cơ tổng thể của các bệnh tim mạch. Hạn chế ăn mặn, tránh dùng cà phê, điều chỉnh thời gian sinh hoạt v.v. Giảm cân nếu thừa cân, đặc biệt với những người bệnh nam giới béo phì thì thể trung tâm. Hạn chế rượu ít hơn 30 lít ethanol trên một ngày, ít hơn 720 ml bia, 300 ml rượu vang, 60 ml whisky. Phụ nữ uống bằng nửa nam giới. Tăng cường hoạt động thể lực nếu tình huống lâm sàng cho phép, nên khuyến khích bệnh nhân tập thể dục đều, duy trì ít nhất 30 đến 45 phút trên ngày vào hầu hết các ngày trong tuần. Chế độ ăn giàu rau quả, canxi, kali, ít muối, ít chất béo có thể giúp hạ huyết áp. Giảm ăn mặn dưới 6g calo natri trên ngày, duy trì đầy đủ lượng kali, đặc biệt ở những người bệnh có dùng thuốc lợi tiểu để điều trị tăng huyết áp. Hạn chế mỡ động vật, bỏ quà và các thức ăn chứa nhiều cholesterol. Bỏ thuốc lá, cần cương quyết bỏ thuốc lá trong mọi trường hợp. Điều trị bằng thuốc. Tùy theo từng trường hợp cụ thể của người bệnh, cần kết hợp giữa các phương pháp điều trị theo hướng dẫn của y học hiện đại để có thể chọn trong các nhóm thuốc sau. Thuốc tác động lên hệ thần kinh giao cảm, chỉ định của thuốc dạng beta giao cảm, đau thắt ngực sau nhồi máu cơ tim, loạn nhịp tim, suy tim, chống chỉ định nhịp chậm, block nhị, thắt độ cao, suy tim nặng, bị phổi co thắt, bị động mạch ngoại vi. Thận trọng ở bệnh nhân có đái tháo đường vì làm ức chế các biểu hiện của tan biến, hạ đường huyết, rối loạn lipid máu vì thuốc làm tăng triglycerid, trầm cảm. Thường dùng nhóm trạng B1. Nhóm tác động lên hệ giao cảm trung ương. Thuốc lợi tiểu được coi là thuốc nên lựa chọn hàng đầu trong việc điều trị tăng huyết áp. Chỉ định suy tim người lớn tuổi, tăng huyết áp tâm thu đơn độc có thể chỉ định cho người bệnh đái tháo đường. Tác dụng phụ tùy từng nhóm thuốc. Thuốc dạng kênh canxi chỉ định đau thắt ngực, người bệnh lớn tuổi, tăng huyết áp tâm thu có thể chỉ định cho bệnh mạch máu ngoại biên. Tác dụng phụ phù, đau đầu, mẩn ngứa. Thuốc ức chế mang chuyển chỉ định suy tim, rối loạn chức năng thắt trá, xam nhồi máu cơ tim, bệnh thận do đái tháo đường. Trong chỉ định phụ nữ có thai, tăng kali máu, hẹp động mạch thận hai bên. Tác dụng phụ gây ho khan.
Thuốc đấu kháng thụ thể AT1 của Angiotensin chỉ định dùng thay thế cho các người bệnh không dung nạp thuốc ức chế mang chuyển chống chỉ định như nhóm ức chế mang chuyển. Thuốc giãn mạch trực tiếp Hydralazine, Minoxidil. Một số thuốc khác dùng dưỡng tĩnh mạch dưới lưỡi Nitroglycerin, natri rusic. Phòng bệnh thực hiện chế độ sinh hoạt nghỉ ngơi hợp lý, thực hiện tốt chế độ ăn tránh để tăng cân béo phì, giảm cân nếu quá cân. Nên tập vận động thường xuyên. Video tiếp theo mời các bạn xem phần chữa bệnh rối loạn chuyển hóa lipoprotein và tình trạng tăng lipid máu. Nếu thấy video hữu ích, xin các bạn hãy nhấn nút like, chia sẻ và đăng ký. Trẻ Tự Nhiên xin chân thành cảm ơn các bạn.